Thưa quý vị, trong các cái video trước tôi có nói về điểm cao 1049 hay còn gọi là đồi Delta. Ngoài cái diễn biến trận đánh tại đồi Delta trong cuộc chiến mùa hè đỏ lửa năm 1972 thì video này thì gửi đến quý vị một cái câu chuyện khác về điểm cao Delta. Một câu chuyện đầy nhân văn sau hơn 50 năm của cuộc chiến. Đó là ngôi mộ của người lính dù thuộc Lữ đoàn 2 dù Việt Nam Cộng Hòa nằm lại trên đồi Delta. Khi tìm hiểu về điểm cao 1049, cụ thể là khi hỏi đường lên điểm cao thì có các bác lớn tuổi người đồng bào làm rẫy cà phê gần đồi Delta đã cho tôi một ít thông tin khi nói về trận đánh trên đồi Delta vào năm 1972, cộng với những cái tư liệu của các bác cựu chiến binh khi nói về ngôi mộ của người lính dù Việt Nam Cộng Hòa nằm lại trên đồi Delta, cho nên là tôi đã quyết định gửi đến quý vị câu chuyện về thời điểm phát hiện ra ngôi mộ này, cũng như là hình ảnh hiện tại về ngôi mộ của người lính dù trên điểm cao đồi Delta. Và trong video này thì tôi cũng xin sơ lược về bối cảnh của trận đánh trên đồi Delta. Bước vào năm 1972, phía quân giải phóng đã mở chiến dịch xuân hè năm 1972, đánh vào 3 cái mặt trận lớn. Thứ nhất là Trị Thiên, Huế, thứ hai là Bắc Tây Nguyên, thứ ba là Đông Nam Bộ. Tại Tây Nguyên, trong thời gian đó, thông qua tin tức tình báo, phía Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa cũng đã phán đoán được quân giải phóng sẽ mở chiến dịch lớn ở Bắc Tây Nguyên, cho nên là ra sức phòng ngự. Không quân Hoa Kỳ thì dùng B-52 tập trung đánh phá các cái tuyến đường vận chuyển và khu kho trạm của quân giải phóng dọc theo đường mòn Hồ Chí Minh ở mạn Bắc của Tây Nguyên. Chiến sự ở vùng 2 chiến thuật ngày càng nóng trên khắp các chiến trường. Phía Việt Nam Cộng Hòa bố trí tại vùng 2 chiến thuật 2 sư đoàn vũ binh chủ lực, đó chính là sư đoàn 22 và sư đoàn 23. Thời điểm đó thì phía Việt Nam Cộng Hòa đã thay 2 tư lệnh của sư đoàn 22 và sư đoàn 23. Đó là Đại tá Lê Đức Đạt sẽ giữ chức tư lệnh sư đoàn 22 bộ binh Việt Nam Cộng Hòa và Lý Tòng Bá sẽ là tư lệnh của sư đoàn 23 bộ binh Việt Nam Cộng Hòa. Ngoài ra còn tăng cường thêm 2 liên đoàn biệt động và lực lượng quân binh chủng gồm có không quân và pháo binh để yểm trợ. Và để ngăn chặn các cái đường tiến công của quân giải phóng, phía Mỹ và Việt Nam Cộng Hòa đã tăng cường các cái tuyến phòng ngự ở khu vực Bắc Kon Tum. Cụ thể là hình thành hệ thống phòng ngự vòng ngoài theo một tuyến dài dọc trục đường phía Tây của quốc lộ 14. Trục đường quốc lộ 14 được xem là tuyến phòng ngự cơ bản. Tại đây có 2 khu vực quan trọng, đó chính là căn cứ Đắc Tô Tân Cảnh và thị xã Kon Tum. Do vậy thì phía Việt Nam Cộng Hòa đã cho tăng cường 2 cái tuyến phòng ngự vòng ngoài nằm ở phía Tây của tuyến phòng ngự cơ bản. Tuyến phòng ngự này nằm ở phía Tây sông Bô Cô, là các cái điểm cao nằm trên dãy Rocket Ridge, nơi có lợi thế về chiến thuật. Phía Việt Nam Cộng Hòa cho rằng quân giải phóng nếu muốn tiến công đánh vào căn cứ Đắc Tô Tân Cảnh và thị xã Kon Tum thì phải đánh tuyến phòng ngự vòng ngoài này trước, rồi vượt sông Bô Cô, sau đó mới đến được đường quốc lộ 14. Và tuyến phòng ngự vòng ngoài này bắt đầu từ khu vực Pleiken, nơi có căn cứ Bến Hét của tiểu đoàn 95 biệt động quân biên phòng, chạy đến cao điểm Ngọc Rinh Rua, Ngọc Bờ Biên, chủ yếu là các cái đỉnh cao 1015, 1049 và 966. Điểm chốt chặn cuối cùng là cứ điểm Polyclen, hay còn gọi là trại Lệ Khánh, trên trục đường 511, từ ngã ba Trung Tín chạy về Sa Thầy, nay là đường tỉnh 675. Tại điểm cao 1049, hay còn gọi là cứ điểm Delta, nằm trên dãy núi Ngọc Rinh Rua, thuộc địa bàn xã Hơ Mon, huyện Sa Thầy. Điểm cao này nằm ở độ cao trên 1.000 m so với mực nước biển. Delta nằm về phía tây bắc của tỉnh Kon Tum, phía đông giáp với sông Bô Cô, phía tây giáp với đường 14E, phía nam giáp với sông Bô Cô và Sê San, và phía bắc giáp với đường 14C thuộc huyện Ngọc Hồi. Điểm cao 1015 và 1049 được xem là những mắt xích quan trọng của tuyến phòng thủ bảo vệ thị xã Kon Tum và căn cứ Đắc Tô Tân Cảnh. Vào trung tuần tháng 3 năm 1972, lúc bấy giờ thì Lữ đoàn 2 nhảy dù đã đổ quân xuống khu vực phía tây sông Bô Cô để thiết lập các cái căn cứ hỏa lực như là Charlie, Delta, Yankee ở cụm đồi chiến lược Rocket Ridge, hay còn gọi là Hỏa Tiễn Sơn. Trong cuộc hành quân lên dãy Hỏa Tiễn Sơn,
Lữ đoàn 2 nhảy dù do Đại tá Trần Quốc Địch giữ chức lữ đoàn trưởng, gồm có 5 tiểu đoàn. Tiểu đoàn 1, tiểu đoàn 2, tiểu đoàn 7, tiểu đoàn 9 và tiểu đoàn 11 nhảy dù, và một tiểu đoàn pháo binh do thiếu tá Bùi Đức Lạc chỉ huy. Tại điểm cao 1049 sẽ do tiểu đoàn 2 nhảy dù trấn giữ. Sau khi đổ quân, trong 2 tuần đầu không có những cuộc đụng độ lớn. Thời điểm này, các tiểu đoàn nhảy dù đã thiết lập được căn cứ hỏa lực rất mạnh trên các cái điểm cao. Về phía quân giải phóng, ngày 30 tháng 3 năm 1972, Bộ Tư lệnh Mặt trận Bắc Tây Nguyên lệnh cho sư đoàn 320 dùng trung đoàn bộ binh 52 vây ép tiến công vào tiểu đoàn 2 nhảy dù của Việt Nam Cộng Hòa trên điểm cao đồi Delta. Về phía quân giải phóng, ngày 30 tháng 3 năm 1972, Bộ Tư lệnh Mặt trận Tây Nguyên lệnh cho sư đoàn 320 dùng trung đoàn bộ binh 52 vây ép tiến công tiểu đoàn 2 nhảy dù của phía Việt Nam Cộng Hòa trên điểm cao 1049. Đến cuối tháng 3, đầu tháng 4 năm 1972, quân giải phóng đã bắt đầu gia tăng áp lực mạnh xung quanh đồi Delta. Mở màn cho cuộc tấn công cường tập vào căn cứ Delta là khoảng 4 giờ sáng ngày 3 tháng 4 năm 1972. Ngày nay thì có nhiều cái tài liệu khác nhau nói về cái thời gian diễn ra cũng như là các cái số liệu liên quan, cho nên là quý vị có thể bỏ qua nếu như là cái tư liệu này nó có vấn đề gì sơ suất. Trận ác chiến trên đồi Delta bắt đầu từ rạng sáng ngày 3 tháng 4 năm 1972. Mở màn thì trong đêm ngày 3 tháng 4 năm 1972, các cái pháo binh của quân giải phóng từ các cao điểm phía Tây và Tây Nam đã tác xạ vào cái vị trí phòng thủ của tiểu đoàn 2 nhảy dù. Quân giải phóng lúc bấy giờ đánh theo kiểu tiền pháo hậu sung. Cuối cùng thì trung đoàn 52 cũng đã chọc thủng được cái phần của tuyến phòng thủ của đại đội 22 thuộc tiểu đoàn 2 nhảy dù trên điểm cao Delta. Lúc bấy giờ thì liên lạc giữa bộ chỉ huy tiểu đoàn 2 và đại đội 22 đã bị gián đoạn trong một thời gian. Trận chiến đã trở nên hỗn loạn khi mà một cánh quân của trung đoàn 52 đã tiến vào tới khu vực hầm điều hợp hành quân của tiểu đoàn 2 nhảy dù. Đại úy Đỗ Văn Hiến, đại đội trưởng đại đội 20 của phía tiểu đoàn 2 nhảy dù cũng đã tử chiến chống lại các cái cuộc tiến công của quân giải phóng vô cùng ác liệt. Trong khi mà đang điều động quân, đại úy Hiến đã bị trúng một loạt đạn AK ngay ngực và tử trận. Áp lực của quân giải phóng quá mạnh, lực lượng trú phòng của tiểu đoàn 2 nhảy dù buộc phải rút khỏi đồi Delta. Cuối cùng thì trung đoàn 52 đã chiếm được hầm truyền tin và sở chỉ huy của tiểu đoàn 2 nhảy dù. Đến giữa đêm cùng ngày, toàn bộ cứ điểm của tiểu đoàn 2 nhảy dù trên đồi Delta đã bị quân giải phóng làm chủ. Lúc này thì liên lạc giữa tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn 2 nhảy dù với bộ chỉ huy lữ đoàn 2 nhảy dù đã bị gián đoạn. Đến rạng sáng ngày hôm sau, tức là ngày 4 tháng 4 năm 1972, bộ chỉ huy lữ đoàn 2 nhảy dù lúc bấy giờ muốn nắm bắt được cái tình hình trận đánh trên đồi Delta, cho nên là chỉ huy lữ đoàn 2 nhảy dù do đại tá Trần Quốc Lịch đã ủy nhiệm cho thiếu tá Bùi Đức Lạc, tiểu đoàn trưởng tiểu đoàn pháo binh của lữ đoàn 2 nhảy dù, sử dụng trực thăng do một trung tá phi công Hoa Kỳ điều khiển, bay vào vùng đồi Delta. Lúc này thì chiếc trực thăng thám sát đã bị các cụm súng phòng không của quân giải phóng ở bên dưới đồi Delta bắn lên như mưa. Tuy nhiên, may mắn là vì trung tá phi công Hoa Kỳ có nhiều kinh nghiệm cho nên đã tránh né được các cái đòn phòng không của quân giải phóng bắn ở bên dưới. Về phần thiếu tá Lạc, khi ngồi trên trực thăng, thấy bên dưới có các cái đường đạn bắn qua lại, thì ông nhận ra rằng tiểu đoàn 2 nhảy dù đã rút quân ra khỏi đồi Delta. Lúc bây giờ thì thiếu tá Lạc đã liên lạc với một cái sĩ quan pháo binh đi cạnh bộ chỉ huy tiểu đoàn 2 nhảy dù thì xác nhận đúng như thế. Lúc bây giờ thì phía Việt Nam Cộng Hòa đã tăng cường pháo kích cộng với sự yểm hộ của trực thăng tấn công và máy bay đếm bom. Đến 7 giờ sáng cùng ngày, từ vòng ngoài của đồi Delta, tiểu đoàn 2 nhảy dù mở cuộc phản công tái chiếm đồi Delta. 1 giờ sau thì tiểu đoàn 2 nhảy dù đã tái kiểm soát lại khu vực đồi chiến lược Delta. Cũng trong thời gian này, lúc tiểu đoàn 2 nhảy dù ở đồi Delta bị bao vây, lữ đoàn 2 nhảy dù buộc phải đổ tiểu đoàn 11 nhảy dù
do Trung tá Nguyễn Đình Bảo chỉ huy xuống điểm cao 1015 ở kế bên nhằm để tăng cường cho tuyến phòng thủ. Và kết thúc đợt 1 của trận đánh trên đồi Delta, quân số thiệt hại về hai phía vô cùng nặng. Tiểu đoàn 5, tiểu đoàn 6 của Trung đoàn 52 Sư đoàn 320 Quân Giải phóng thương vong quá nhiều, mất sức chiến đấu, buộc phải rút lui về tuyến xuất phát để tái phối trí lại lực lượng. Phía Việt Nam Cộng Hòa cũng có hàng trăm tử sĩ cùng nhiều trực thăng bị bắn hạ. Trước tình hình đó, Bộ Tư lệnh Mặt trận Bắc Tây Nguyên đã ra lệnh cho Sư đoàn 320 tổ chức cho Trung đoàn 64 tiến công đánh chiếm điểm cao 1015, tức là đồi Charlie, và lệnh cho Trung đoàn 52 đưa tiểu đoàn 5, tiểu đoàn 6 về phía sau củng cố, chỉ để lại tiểu đoàn 4 của Trung đoàn 52 tiếp tục giữ cái thế vây hãm đồi Delta và sẵn sàng đánh chiếm lại đồi Delta khi có lệnh. Về phía Việt Nam Cộng Hòa, vào ngày 7 tháng 4 năm 1972, toàn bộ tiểu đoàn 7 nhảy dù đã được vào thay thế tiểu đoàn 2 nhảy dù phòng ngự trên cụm cứ điểm đồi Delta. Từ đây cho đến ngày mà đồi Charlie của tiểu đoàn 11 nhảy dù bị thất thủ, giữa Quân Giải phóng và Việt Nam Cộng Hòa ở đồi Delta chủ yếu đánh ở thế giằng co. Cho đến cuối ngày 15 tháng 4 năm 1972, ngay sau khi mà Trung đoàn 64 của Sư đoàn 320 nổ súng tiến công và chiếm được căn cứ của tiểu đoàn 11 nhảy dù ở đồi Charlie, thì trận chiến cuối cùng ở đồi Delta mới thực sự diễn ra. Lúc bấy giờ, trước khi bước vào trận chiến, Sư đoàn 320 Quân Giải phóng đã sử dụng tiểu đoàn 1 của Trung đoàn 48 và tiểu đoàn 19 đặc công của Sư đoàn tăng cường cho Trung đoàn 52 tiến công chiếm lại điểm cao ở đồi Delta. Mờ sáng vào ngày 21 tháng 4 năm 1972, Trung đoàn 52 chính thức nổ súng. Trong đợt tiến công này, pháo binh của Quân Giải phóng đã được chi viện một cách tối đa. Đến chiều tối cùng ngày, Trung đoàn 52 cũng đã làm chủ được điểm cao đồi Delta. Những binh sĩ còn lại của tiểu đoàn 7 nhảy dù trên đồi Delta buộc phải rút về hướng Tân Cảnh. Tuyến phòng thủ bờ Tây, sông Bô-cô của phía Việt Nam Cộng Hòa đã bị thất thủ. Lúc này thì sư đoàn dù của Việt Nam Cộng Hòa buộc phải rút bớt binh lực để cứu nguy cho mặt trận Trị Thiên và miền Đông Nam Bộ. Chấp thời cơ thì Bộ Tư lệnh Mặt trận Tây Nguyên quyết định nổ súng đánh vào cụm cứ điểm Đắc Tô Tân Cảnh. Đến ngày 24 tháng 4 năm 1972, căn cứ Đắc Tô Tân Cảnh thất thủ, sư đoàn 22 Bộ binh Việt Nam Cộng Hòa thiệt hại nặng nề. Cánh cửa phía Bắc của Kon Tum theo quốc lộ 14 đã mở toang. Ngày nay khi mà quý vị lên thăm nhà bia tưởng niệm ở đồi Delta, nằm ngay vị trí triền đồi phía trước nền sân nhà bia, cũng trong cái khuôn viên của khu tưởng niệm này luôn nha quý vị. Cách sân nhà bia chừng 4 mét có một cái ngôi mộ. Trên ngôi mộ này thì quý vị sẽ thấy được là phía trước ngôi mộ có bày những cái vật dụng đồ cúng và lư nhang và bình bông. Để xuống được ngôi mộ này thì quý vị sẽ bước xuống cái phần dốc đứng cao khoảng 2 mét. Ngày nay thì có các cái bậc tam cấp làm bằng đất để cho du khách khi mà tham quan ở đây có thể bước lên bước xuống một cách dễ dàng và thắp hương. Ngay phía mặt tiền nền sân nhà bia, đứng ở bên trên thì chúng ta cũng có thể dễ dàng nhìn thấy ngôi mộ đặc biệt này. Trước đây thì ngôi mộ này được xây bằng gạch tráng xi măng, có bia nhưng mà không có ghi lại bất kỳ thông tin gì. Nhưng hiện tại thì quý vị thấy ngôi mộ đã được dán bằng gạch men và có hình vuông, có một cái bệ thờ ở phía trước để đặt lư nhang và bình bông. Và cái ngôi mộ hiện tại thì không có bia và cũng không có bất kỳ thông tin gì về cái ngôi mộ này. Về lai lịch ngôi mộ đặc biệt này, Chủ tịch xã Hơ Mon trước đây đã kể lại vào năm 2022, đó là vào năm 2018 khi mà xã tổ chức trồng cây xanh ở khu vực nhà bia. Khi đào đất, lúc bấy giờ thì anh em đã phát hiện 2 bộ hài cốt ở cửa của một căn hầm trú ẩn cùng khá nhiều hiện vật như là bản đồ, phù hiệu, đồ dùng của lính dù của phía Việt Nam Cộng Hòa. Khi đó, mọi người đã cho dừng đào và cũng không biết rằng là bên trong căn hầm có còn sót lại hài cốt và vật dụng gì hay không. Vì tại vị trí phát hiện ra 2 bộ hài cốt có tấm bản đồ, cho nên mọi người lúc bấy giờ nghĩ rằng đây là hầm của chỉ huy tiểu đoàn dù khi mà trấn thủ trên đồi Delta.
Sau đó, chính quyền xã đã đưa 2 bộ hài cốt đó chôn cất tử tế theo đúng phong tục của người Việt Nam tại khu chôn cất của xã Hơ Mon. Đồng thời, lập một ngôi mộ tại vị trí nơi phát hiện 2 bộ hài cốt này. Từ đó cho đến nay, cứ mỗi lần thắp hương cho các liệt sĩ ở nhà bia trên điểm cao 1049, thì mọi người cũng đều thắp hương ở mộ phần của người lính dù Việt Nam Cộng Hòa tại vị trí ngôi mộ này. Như vậy, khi mà tìm hiểu về trận đánh trên đồi Delta vào năm 1972, ban đầu là lính tiểu đoàn 2 nhảy dù trấn thủ tại vị trí đồi Delta. Trong trận đánh đầu tiên thì trung đoàn 52 của quân giải phóng đã không chiếm được cái cứ điểm này, buộc phải rút quân và tái phối trí lực lượng. Đến ngày 7 tháng 4 năm 1972 thì lính tiểu đoàn 2 nhảy dù ở phía Việt Nam Cộng Hòa cũng được thay thế bằng lính tiểu đoàn 7 nhảy dù. Cho nên trong trận đánh cuối cùng trên đồi Delta vào ngày 21 tháng 4 năm 1972 thì lực lượng phía Việt Nam Cộng Hòa trấn thủ trên đồi Delta lúc bấy giờ là tiểu đoàn 7 nhảy dù. Và theo quan điểm của tôi, có thể 2 bộ hài cốt lính dù này thuộc về quân số của tiểu đoàn 7 nhảy dù. Nhưng mà chúng ta cũng phải để ra một cái khả năng có thể đây là hài cốt của tử sĩ thuộc tiểu đoàn 2 nhảy dù đã tử trận trong cái trận đánh đầu tiên của cái cứ điểm đồi Delta này. Ngày nay thì cuộc chiến tại đồi Delta đã cách xa hơn nửa thế kỷ. Ngôi mộ của những người lính dù Việt Nam Cộng Hòa trên điểm cao 1049 đã được sửa sang và nhang khói mỗi khi mà có du khách lên thăm. Tôi nghĩ đây là một điều rất nhân văn và vô cùng ý nghĩa sau cuộc chiến tranh tại Việt Nam. Còn về lai lịch của 2 bộ hài cốt lính dù, nếu như mà các bác cựu binh lính dù năm xưa từng tham chiến trên đồi Delta trong giai đoạn tháng 4 năm 1972, có thêm thông tin gì về những người lính dù nằm lại trên đồi Delta thì có thể cung cấp thêm thông tin cho mọi người cùng biết. Bởi vì cũng như là bao người mẹ, người thân của liệt sĩ Quân đội Nhân dân Việt Nam ngày đêm mòn mỏi tin con, tin người thân của mình, thì phía bên kia những người mẹ, người thân của những người lính Việt Nam Cộng Hòa cũng vậy, họ cũng ngày đêm mòn mỏi mong tin tức con em, người thân của họ. Như vậy thì ngày hôm nay khi mà thăm điểm cao 1049 hay còn gọi là đồi Delta, chúng ta vừa tìm hiểu lại trận đánh vào đồi Delta trong mùa hè đỏ lửa năm 1972, cũng như là có thêm thông tin về một ngôi mộ đặc biệt của những người lính dù phía Việt Nam Cộng Hòa nằm lại trên điểm cao 1049. Đến đây thì xin phép được tạm dừng video này. Thì xin hẹn gặp lại tất cả quý vị ở một cái câu chuyện tiếp theo.